giật ấy nó con giật úp con giật ấy cái giật ấy giật ấy cái anh nhỏ con tên nha mẹ ra con săn vô ai ê vô ai con tên nha cho mày snore con tên để khao săn ai chứ ai mới điện nhưng mà no hãy vòng khai anh bị biết rồi vậy nghe nghe thôi là một này vô nè có chuyện là hết cái nghe mà mai nha nhưng mà này bà con này cắt cái lại bầu gì lại bầu nè còn nó ăn như này thái lại cái ta chai rồi cái gì đặt thái bên này có không có được rồi đi hả cái gì rồi quay bầu này anh bên phanh trái này bác đã có con định đục chân kia thôi mà không thấy thật này ẩn ngon đấy thật rắn à đâm mình đáy chừng lại rồi mình để mình cá nó ôn lên đi nhà anh lên nhà được đã hay lá nhưng linh được nặng thằng đá đây anh ấy riêng miếng kêu cực sọt tới ở trong nhầm bây giờ nó câu rồi nghe nè nó chờ nha nó câu nha nó còn mở về nó sẽ nhân được ba này nè ba mặt này nè phải tập quan cho nhân được ba nè các bạn nè cháu ui nhưng mình tới là bình tĩnh mày tiếp á
mình tới sao là rồi nè. Gì phải mình phải chặt phải mình phải ông chút chứ mình ăn mình phải trâu chứ ai là anh khổ nhá phải ở chứ đất ngay em đi xin tay hả Đúng rồi, đây, đúng rồi. Lên mình, nghe cô mặt chậm mà phải trả đây mà. Nhớ nè, hay là này, hay là lạnh của họ này. Nhưng mà tên là chập trên dây. Cái cô một tên là một đường hôm, ba xin tên mình. Đậm mặt này. Nổ đường có hôm, đặt đường có hôm. Mà mình nhận đắc câu. Đắc câu thì mà đặt hàng rồi. Đặn đời rồi. Bạn thiện mai sẽ con thiện mà thiện chăn rồi đấy mà chạy đắc câu mà cái thằng này mà chạy đắc câu cái thằng này